Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của Thế giới muôn loài, một ngày cùng Mướp hành trình khám phá ông hoàng lười biếng. Xin chào các bạn, hôm nay các bạn sẽ được cùng tôi khám phá một nhân vật vô cùng đặc biệt, một ngôi sao nổi tiếng trong thế giới mèo, đó chính là Mướp, hay chúng ta cũng có thể gọi là mèo rừng châu Phi nuôi trong nhà. Đây không phải là một câu chuyện thông thường về một chú mèo bình thường đâu, cũng không phải là một câu chuyện truyền cảm hứng về sự nỗ lực hay khát khao chiến thắng. Mướp chính là đại diện một phong cách sống mới, phong cách của sự lười biếng nhưng mà lại tối thượng, và tính cách không thể nào trộn lẫn với bất kỳ ai khác. Mướp với bộ lông vằn vẹo đặc trưng của mình không hề giống bất kỳ một con mèo nào mà bạn đã từng gặp. Và nếu bạn nghĩ rằng bạn đã hiểu rõ về chú mèo này, bạn chưa thực sự biết về Mướp. Mướp là một ông hoàng của sự lười biếng đấy, một chuyên gia tuyệt vời trong việc tận hưởng cuộc sống theo cách không làm gì cả, một vị thánh lười biếng. Chắc chắn ngay từ đầu nhìn thấy Mướp, bạn sẽ không thể không thắc mắc đây là mèo hay là chiếc gối vải có khả năng di chuyển. Với bộ lông sọc vằn như chiếc áo phông mùa hè cũ kỹ, Mướp không chỉ là một chú mèo bình thường, đó là sự kết hợp hoàn hảo giữa một sinh vật lười biếng và một thánh nhân. Trong việc tìm kiếm sự thoải mái, một ngày bình thường với Mướp bắt đầu vào lúc không ai biết, có thể là sáng sớm, cũng có thể là buổi chiều muộn, có khi là đêm tốt. Mướp sẽ tỉnh dậy từ giấc ngủ dài bất tận của mình, nhưng đừng mong chờ Mướp sẽ có những bước di chuyển đầu tiên như những chú mèo khác. Không, với Mướp, cái gọi là dậy chỉ là một cú quay người nhẹ nhàng, một cái lười biếng vươn mình và sau đó lại tiếp tục chìm vào giấc ngủ sâu vô hạn. Một trong những điều đặc biệt khiến Mướp trở nên khác biệt là khả năng ngủ của mình không giống như những chiếc mèo khác, có thể tìm chỗ ngủ êm ái. Mướp thì có thể ngủ bất kỳ nơi đâu, vào bất kỳ lúc nào, và chắc chắn là bất kỳ hoàn cảnh nào. Bạn cũng có thể tìm thấy Mướp nằm lăn quay trên ghế sofa, cuộn tròn bên cạnh bàn làm việc, thậm chí là cũng có thể xuất hiện trong cả chậu cây. Nhưng một chú mèo thám hiểm khiến bạn phải suy nghĩ lại về khả năng tồn tại của Mướp trong thế giới thực tại. Thực tế, nếu có một danh hiệu cho chú mèo ngủ nhiều nhất trong năm thì chắc chắn Mướp sẽ là ứng cử viên số 1. Mướp không chỉ ngủ ở những nơi quen thuộc mà còn có khả năng thiên biến vạn hóa giấc ngủ thành một nghệ thuật đỉnh cao. Bạn có thể tìm thấy Mướp bất kỳ nơi đâu. Các bạn có thể nhìn thấy gầm giường, trong một hộp quà cũ, túi xách tay của bạn mà bạn chưa bao giờ mở ra. Nhưng điều đáng nói hơn cả, Mướp không chỉ ngủ một cách thảnh thơi mà còn làm việc này với một sự chuyên nghiệp tuyệt đối. Đôi khi Mướp nằm xuống, những tiếng ngáy đều đặn vang lên như thể Mướp đang đắm chìm trong giấc ngủ mơ đầy hạnh phúc và thế giới xung quanh dường như không còn tồn tại. Hai, những cuộc phiêu lưu đầy thầm lặng, khoảng khắc tỏa sáng của Mướp. Chắc hẳn bạn đang nghĩ rằng một chú mèo lười như Mướp không bao giờ có cơ hội tỏa sáng hay là làm việc gì có ích cả, hay là thậm chí là không biết mà chuẩn. Nhưng bạn đã lầm, vì Mướp mặc dù vẻ ngoài có vẻ là lười biếng đấy, thần thánh của sự lười đấy, nhưng trong những khoảng khắc hiếm hoi, Mướp lại thể hiện tài năng đặc biệt mà bạn phải ngạc nhiên đến bất ngờ. Ví dụ điển hình chính là lúc mà Mướp cố gắng bắt một con ruồi. Bạn sẽ nghĩ rằng đây là một nhiệm vụ dễ dàng đối với những chú mèo, nhưng Mướp lại không nghĩ vậy. Mướp sẽ nằm im, đôi mắt đờ đẫn nhìn chằm chằm vào con ruồi bay qua lại trước mặt, như thể đang suy ngẫm về nghĩa vụ của mình. Nhưng sau một hồi quan sát đầy nhẫn nại, Mướp sẽ chỉ đơn giản ngáp một cái rồi quay trở lại giấc ngủ của mình. Không phải Mướp không biết bắt ruồi, mà là Mướp quá lười để có thể làm được điều đó. Vậy nên rồi bay lượn tự do, còn Mướp thì tiếp tục theo đuổi giấc mơ của mình, giấc mơ của sự không làm gì cả. Có một khoảng khắc tỏa sáng khác của Mướp, đó là khi bạn đánh thức Mướp như một chú mèo đang ngủ say. Ngay lập tức Mướp sẽ thể hiện biểu cảm khó đỡ nhất mà bạn từng thấy. Đôi mắt của Mướp mở to tròn như muốn hỏi xem sao lại làm tôi dậy. Cái miệng ngáp ngắn, chân không vươn được đến hết. Tất cả đều tạo nên một bức tranh hoàn hảo về sự không hài lòng, và tất nhiên bạn sẽ không thể mỉm cười khi nhìn thấy Mướp trong tình trạng đó. 3. Mướp và những cuộc phiêu lưu phá hoại. Dù là một chuyên gia lười biếng ấy, nhưng mà Mướp không thiếu những trò hành động phá hoại mà không có chủ đích. Đúng vậy, bạn không nghe lầm đâu, Mướp chính là vị thần của sự phá hoại trong nhà. Từ việc xé nhỏ cuộn giấy vệ sinh thành những mảnh vụn khắp nơi, hay kể cả việc leo lên rèm cửa mà bạn mới mua, rạch nát chúng thành từng vết dài, Mướp đã chứng minh rằng không có gì có thể an toàn khi Mướp quyết định thử nghiệm. Mướp có thể phá vỡ những chiếc đồ chơi mới của bạn, hoặc là gặm nhấm tất cả những thứ gì trong tầm với. Không gì có thể thoát khỏi bàn tay của Mướp. Mọi vận dụng đều có thể biến thành miếng mồi ngon. Nhưng bạn cũng không thể nào trách Mướp, vì mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát của Mướp. Tất cả những hành động đó chỉ đơn giản là cách Mướp thể hiện sự chán chường với thế giới xung quanh. 4. Mướp là một người bạn tuyệt vời, đặc biệt vô cùng. Mặc dù Mướp có thể là một chú mèo cực kỳ lười biếng và phá hoại, nhưng Mướp lại là những người bạn đáng yêu nhất mà ai cũng có thể mơ ước. Chính sự lười biếng của Mướp lại khiến chúng ta không thể không yêu thích với Mướp,
mỗi ngày đều là một ngày nhẹ nhàng, thoải mái. Chúng ta có thể học được rất nhiều từ Mướp, đặc biệt là nghệ thuật tận hưởng cuộc sống mà không cần phải chạy đua với thời gian hay là làm những điều không cần thiết. Và đó chính là lý do tại sao Mướp là ngôi sao không thể thiếu trong mỗi gia đình, và không ai có thể từ chối tình yêu mà Mướp mang lại. Những khoảnh khắc đáng yêu, những tiếng cười mà Mướp mang đến làm cho cuộc sống của chúng ta trở nên thú vị hơn rất nhiều. Có một sự thật là dù với tính cách vô cùng lười biếng và quậy phá, nhưng về khả năng bắt chuột của mèo Mướp thì luôn luôn là top 1. Đây là một giống mèo người Việt Nam mình mỗi nhà đều nuôi ít nhất là một chú để bắt chuột vô cùng hiệu quả, mỗi tội hơi phá phách và lười biếng. Cảm ơn các bạn. Nếu các bạn thấy hay, hãy like, share và subscribe kênh Thế Giới Muôn Loài để mình có động lực tạo ra những video thú vị và hài hước hơn. Cảm ơn ạ.